Cứ ngỡ là hôm nay mình phải tự lái xe, ai ngờ trời vẫn còn thương cho mình cưng người chở. Rất nhiều kiến mà. Em nghe anh gọi. Xin chào cả nhà. Cái gì vậy anh, em đang đi công việc. Có bao giờ anh nghĩ về em, về những đám cây anh đang gánh chiều, quất quang anh ngần vô kìa. John Huy, Minh Trí, Minh Ly, Mai Liên, chúc cả nhà mình cuối tuần vui nhé. Lâu lâu mình livestream để coi cả nhà còn nhớ tới khu hy vũ của cả nhà không. xin chào. Rất may cũng còn nhiều người nhớ đến mình. Mừng hú día. xin chào. Mới sang group lại với Nhật. Cái kia này nó mở quyền kiến luôn kìa. Không, nhưng mà Open. Thank you. Này có mami đi chung nữa nè. Mami đi hết chung nè. Xin chào cả nhà. Xin chào. Ngày 29 Úc sẽ ra cái liên khúc Hương vị miền Tây cùng với cô Ú Bình Dương nè, rồi Ngọc Nữ, Lô Tô, Tâm Thảo. Cả nhà mình có ai hóng không? 29 tháng 3 này hát nghe hả? Mình trước thích nghe bài gì? À, đội hát ở đâu vậy hả? Vì Lâm, anh hát quận 7 với Gò Vấp. Nguyễn Kiều, anh hát quận 7 với Gò Vấp. Mami đẹp lão kìa, mọi người khen Mami kìa. Cảm ơn con. Cười như vậy. Châu Võ, hôm nay không chở tôi đi vô coi tôi livestream chi? Mấy Châu này, Mami lũ đạn, Châu tài xế này, lũ đạn, Mami chém lũ đạn rồi. Anh đi mần con mèo ơi, anh đang đi mần. Hoa Hướng Dương, không kết bạn sao gặp hoài. Ủa vậy đó hả? Lát nhắn tin cho Vũ nha, mình add vô nha. Add liền tay luôn. Mà không biết quan trọng còn bạn đã add không để cháu add. Hát một bài ha. Cả nhà thích nghe bài gì? Vì sao anh nhớ em thế này, thương nhớ đông đầy trong lòng mất. Buổi chiều mình gặp nhau đây, mà đêm đã nhớ như vậy. Em hỡi em có hiểu có hay. Tình anh như núi cao biển rộng, gồm bốn phương trời xây thành lũy. Biển trời nào mà không xanh, thì xin em nhớ cho rằng em nghiêm nhiên chiếm ngự hồn anh. Em ơi ngồi đầy thương bóng thương hình, ngồi đầy tư tưởng riêng mình, với niềm mơ ước vây quanh. Em ơi ước gì mình là đôi chim, ước gì mình là sao đêm, hay là trăng rọi sáng đường. Để anh đưa đón em sớm chiều,
trên lối đi về không còn thiếu. Chọn đời mình gần bên nhau, tình yêu thêm sắc thêm màu, không còn lo thương nhớ người. Kiếp tầm nữa hả? Người ơi, kiếp tầm nhà tơ cho đời, nặng mang nỗi niềm riêng, lỡ làng giấc mơ kiếm tìm. Từng đêm đường khuya, lệ bước khóc cùng ánh trăng, mỗi bước chân đi lạ mang theo bao niềm riêng, xót xa thân.